Xin chào các bạn, hôm qua tôi có kiếm được một cuộn cáp quang với đường kính 2mm dùng để làm một con diều có kích thước cánh 1m60. Để bắt đầu, tôi cần cắt nan cáp quang này ra thành từng nan với nhiều kích thước khác nhau như bạn đang thấy ở đây. Sau đó, ta sẽ vẽ dấu lại ở giữa tâm của tất cả 6 nan này, và từ dấu giữa tâm của nan số 2, tôi sẽ xếp vào tới dấu tâm của nan số 1 và nhỏ keo vào cố định hai nan trông như thế. Tiếp tục lấy điểm giữa tâm của nan số 3 và số 4 xếp lên bên trên dấu tâm của nan số 1 và số 2, rồi lấy điểm giữa tâm của nan số 5 và số 6 xếp lên bên trên của nan số 3 và số 4 để chúng tạo thành một thanh như vậy. Từ điểm dấu giữa tâm sẽ có dạng hình chữ nhật và được xếp dần ra tới phía ngoài của một bên nửa thanh trông như thế. Để thanh này được liên kết chắc chắn hơn, tôi sẽ buộc dây và nhỏ thêm keo thành từng khoảng ngắn ở thanh và đã có được một thanh cánh hoàn chỉnh. Ở đây tôi đã làm được hai thanh như vậy. Để làm cánh cho diều, tiếp theo dùng một thanh tre dạng hình chữ nhật có tỷ lệ 7mm và 1cm cùng chiều dài 75cm làm một thanh cái cho diều, rồi cắt thêm một nan cáp khác với chiều dài 2m80 và từ một đầu cổ nan tôi đo vào bên trong 25cm. Từ dấu vừa có được, ta sẽ tiếp tục đo vào trong 1m. Sau đó tôi sẽ bẻ cong trong khoảng đã vẽ dấu, xếp chúng vào nhau, nhỏ keo giữ lại, tạo thành một vòng như vậy. Rồi qua đầu còn lại của nan, ta cũng sẽ làm tương tự giống như bên đầu vừa làm được trước đó để có được hai vòng giống nhau. Tiếp theo cắt thêm hai nan cáp khác với chiều dài 40cm. Ta xếp hai nan vào hai bên theo như cách mà bạn đang thấy. Bây giờ xoay nan này qua, tôi sẽ vẽ dấu giữa tâm của đoạn nối hai vòng, cắt thêm một nan nữa dài 70cm, rồi vẽ thành dấu ở giữa tâm của nan và xếp điểm giữa tâm của nan này vào giữa tâm đoạn nối hai vòng, nhỏ keo giữ lại trông như vậy. Ta sẽ cắt một đoạn cáp nữa dài 36cm và cũng vẽ dấu ở giữa tâm, xếp điểm giữa tâm của nan này vào dấu tâm của đoạn nối ở hai vòng, rồi mới dùng dây buộc thành từng đoạn ngắn ở tất cả các nan. Với vòng ở hai bên, tôi cũng cần buộc dây giằng qua tạo hình theo ý muốn. Vậy là ta đã có đủ tất cả các nan cáp cho con diều này. Để nối thành khung diều, ta sẽ bắt đầu với thanh cái. Từ một đầu trên của thanh, tôi đo xuống 10cm và lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh, xếp vào dấu vừa tạo được, buộc cố định tại đó. Đồng thời đo từ điểm vừa buộc xuống 42cm ở thanh cái. Ta lấy điểm giữa tâm của thanh cánh tiếp theo, xếp vào tới rãnh vừa có ở thanh cái và buộc lại tại đây. Bây giờ từ phía bên ngoài của hai đầu cánh, ta sẽ xếp chúng vào nhau rồi cố định lại tạo thành một hình cánh. Để cánh diều được cân đối hơn, tôi sẽ đo từ điểm giữa tâm của cánh qua hai nửa bên theo cách mà bạn đang thấy. Rồi buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh và ra được một cánh diều cân đối bằng nhau. Sau đó xoay khung diều qua, tôi sẽ vẽ dấu lại ở ngay giữa bụng diều, dùng dây buộc vào một bên đầu cánh và đưa dây về tới dấu ở giữa bụng diều. Ta kéo mạnh tay để đầu cánh phía ngoài được cong hướng lên trên, rồi đưa dây về đầu cánh ở bên làm tương tự giống như vậy. Khi xong, nửa bên cánh sẽ có kích thước như bạn đang thấy. Giờ đến phần nối đuôi, tôi đo từ điểm buộc giữa tâm của thanh cánh dưới xuống 21cm ở thanh cái, rồi lấy điểm giữa tâm của đoạn nối hai vòng, xếp vào tới dấu vừa có ở thanh cái, buộc cố định lại tại đó. Rồi từ thanh cái, ta đo qua hai bên thanh cánh dưới 4cm và xếp hai đoạn dư phía trên vòng vào tới dấu vừa tạo, cố định lại ở đó. Như vậy, ta đã xong phần khung diều. Giờ tôi sẽ may vào trong khung một miếng vải trông như thế và hoàn thành một con diều nhìn khá đẹp mắt. Để nối dây cho diều này, tôi sẽ đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh trên 7cm. Ta sẽ dùi thành lỗ thông qua tại hai vị trí đã vẽ dấu, dùng sợi dây dù dài khoảng 55cm và có đường kính 1,2mm. Ta buộc vào hai lỗ vừa có tạo thành dây lèo ngang. Dùng thêm một đoạn dây khác dài khoảng 1m26. Từ một đầu của dây, tôi sẽ thắt thành vòng, xỏ vòng vừa có được qua dây lèo ngang. Ta điều chỉnh cho dây được thẳng với thanh cái rồi mới siết chặt. Với đầu còn lại của dây, tôi buộc nó vào vị trí như bạn đang thấy và cắt thêm đoạn dây nữa dài khoảng 40cm. Ta cũng sẽ thắt thành vòng ở một đầu dây, xỏ vòng này qua giữa dây lèo dọc
rồi thắt chặt tại đó. Với đầu dây ở bên, tôi buộc vào một đoạn cáp ngắn. Vậy là xong, bây giờ mang diều ra ngoài đồng thả thôi. Bạn thấy diều bay lên khá ổn. Với khoảng cách ở gần, nhìn diều rất đẹp mắt. Có vẻ như gió trên đang yếu làm con diều lắc lư chao đảo. Tôi sẽ cần thả thêm chút dây nữa cho diều được động ở trên cao, rồi tìm một gốc cây buộc sợi dây vào đó và nhìn theo con diều đang bay rất cao ở phía xa cũng khá thú vị như thế.